trưa quý phụ huynh, quý thầy cô và tất cả các bạn học sinh thân mến. Với mục đích trang bị kỹ năng phòng chống đuối nước an toàn cho học sinh khối lớp 2, nâng cao ý thức tự bảo vệ bản thân và giúp đỡ người khác trong tình huống nguy hiểm, tập huấn kỹ năng sơ cứu đúng cách khi gặp người bị đuối nước, hướng dẫn cách cứu người đuối nước an toàn, phân biệt cứu trực tiếp và gián tiếp, hướng dẫn học sinh sơ cứu tim phổi cơ bản, tạo cơ hội trải nghiệm thực hành qua các trò chơi kỹ năng vận động. Ngày hôm nay, Nhà văn hóa lao động tỉnh Nghệ An rất hân hạnh được chào đón quý phụ huynh, quý thầy cô và các bạn đến với chương trình hoạt động trải nghiệm với chủ đề kỹ năng phòng chống đuối nước.